Thưa các bạn, một bài thơ rất dài, quá dài, lại lủng củng, ngắc ngứ. Tin là ít ai đọc hết, tin là chưa ai đọc thuộc. Nhưng đọc một nửa, đọc một lần, đọc hai lần, càng đọc càng thương, càng thấy hay. Thương vì tình yêu quá lớn, thương vì những lời nói thật, thương vì một thời bị đánh giá sai, bị quy chụp, bị cắt xén, xô đẩy. Và hay vì đơn giản nó nói về nhân dân, về số phận của đất nước, nói một cách giản dị, dân dã, phập phồng như nhịp đập trái tim. Những bài thơ đi cùng năm tháng, xin được giới thiệu bài thơ này, bài thơ Nhất Định Thắng của nhà thơ Trần Dần. Bài thơ này ông viết năm 1955. Nhất Định Thắng. Tôi sinh ở phố Sinh Từ, hai người một gian nhà chật, rất yêu nhau sao cuộc sống không vui. Tổ quốc hôm nay tuy gọi sống hòa bình nhưng chỉ mới là trang thứ nhất. Chúng ta còn muôn việc rối tinh, chúng ta ngày làm việc đêm thì lo đẫy giấc, vợ con đau thì rối ruột thuốc men. Khi mảng vui, khi chợt nhớ, chợt quên, trăm cái bận hàng ngày nhay nhắt. Chúng ta vẫn làm ăn chưu chắc, ta biết đâu bên Mỹ miết tít mù, chúng còn đương bày kế hại đời ta. Tôi đi giữa trời mưa đất bắc, đất hôm nay tầm tã mưa phùn, bỗng nhói ngang lưng, máu đổ xuống bùn, lưng tôi có tên nào chém trộm. Ai, cái lưỡi dao cùn không đứt được mà đau. Chúng định chém tôi thành hai mảnh. Ôi cả nước, nếu mà lưng tê lạnh, hãy nhìn xem có phải vết dao không đứt được mà đau. Lưng tổ quốc hôm nay rớm máu. Tôi đã sống dã rời cân não quãng thời gian, nhưng nhức chuyện đi Nam, những cơn mưa rơi mãi tối sầm, họ lếch thếch ôm nhau đi từng mảng. Tôi đã trở nên người ôm giận, tôi đem thân làm ủ cản đường đi. Đứng lại, đi đâu, làm gì? Họ kêu những thiếu tiền, thiếu gạo, thiếu cha, thiếu chúa, thiếu vân vân. Có cả anh nam chị nữ kêu buồn, ở đây khát gió thèm mây. Ô hay trời của chúng ta gặp ngày mây dù, nhưng trời ta sao bỏ nó mà đi. Sau đám mây kia là cả miền Nam, sao nỡ tưởng non bồng của Mỹ. Tôi muốn khóc giữ từng em bé, bỏ tôi ư từng vạt áo gót chân. Tôi muốn kêu lên những tiếng cộc cằn. Không, hãy ở lại, mảnh đất ta hôm nay dù tối cũng còn hơn non bồng Mỹ triệu lần. Mảnh đất dễ mà quên, hơi bạn đi Nam, thiếu gì ư, sao chẳng nói thật thà, chỉ là thiếu quả tim bồ óc. Những lời nói sắp thành nói cục, nhưng bỗng dưng tôi chỉ khóc mà thôi. Tôi nức nở giữa trời mưa bão, họ vẫn ra đi, nhưng sao bước dã rời, sao họ khóc, họ có gì thất vọng. Đất níu chân đi, gió cản áo quay về. Xa đất Bắc tưởng như rời cõi sống, tưởng như đây là phút cuối cùng. Trăng trối lại, mỗi lùm cây hốc đá, mỗi căn vườn gốc và cây sung. Không nói được, chỉ còn nức nở, trắng con ngươi nhìn lại đất trời. Nhìn cơn nắng lụi, nhìn hạt mưa xa, nhìn con đường cũ, nhìn ngôi sao mờ. Ôi đất ấy quên làm sao được, quên sao nơi ấm lạnh ngọt bùi. Hôm nay đây mưa gió dập vùi, mưa đổ mãi trên người xa đất Bắc. Ai dẫn họ đi, ai dẫn đi đâu, mà họ khóc mãi thôi. Trời vẫn quật muôn vàn tảng gió, Bắc Nam ơi, đứt ruột chia đôi.
tôi cúi xuống quỳ xin mưa bão chớ đổ thêm lên đầu họ, khổ nhiều rồi. Họ xấu số chớ hành thêm họ nữa, vườn ruộng hoang sơ, cửa nhà vắng chủ, miền Nam muôn dặm, non nước buồn thương. Họ đã đi nhưng chút lại tâm hồn, ơi đất Bắc hãy giữ gìn cho họ. Tôi ở phố Sinh Tử, những ngày ấy bao nhiêu thương xót. Tôi bước đi không thấy phố, không thấy nhà, chỉ thấy mưa xa trên màu cờ đỏ. Gặp em trong mưa, em đi tìm việc, mỗi ngày đi lại cúi đầu về. Anh ạ, họ vẫn bảo chờ. Tôi không gắng hỏi, nói gì ư? Trời mưa, 3 tháng rồi, em đợi, sống bằng tương lai. Ngày và đêm như lũ trẻ mồ côi, lũ lượt dắt nhau đi, buồn bã. Em đi trong mưa, cúi đầu nghiêng vai, người con gái mới 19 tuổi. Em ơi, em có biết đâu ta khổ thế này vì sao? Em biết đâu bên Mỹ miết ngô nghê gì? Khổ thân em mưa nắng đi về lủi thủi, bóng chúng đè lên số phận từng người. Em cúi đầu đi, mưa rơi, những ngày ấy bao nhiêu thương xót. Tôi bước đi không thấy phố, không thấy nhà, chỉ thấy mưa xa trên màu cờ đỏ. Đất nước khó khăn này sao không thấm được vào thơ. Những tủ kính tôi dừng chân dán mũi, các thứ hàng ế ẩm đợi người mua. Nhưng mà sách hình như khá chạy. À, quyển kia của bạn này, bạn ấy, quyển của tôi tư lự nét đăm đăm. Nó đang mơ nếu thêm cả miền Nam, số độc giả sẽ tăng 7 triệu. Tôi đã biến thành người định kiến. Tôi ước ao tất cả mọi người ta đòi thống nhất phải đòi từ việc nhỏ, từ cái ăn, cái ngủ, chuyện riêng tư, từ suy nghĩ nựng con và tán vợ. Trời mưa mãi, lây dây đường phố, về Bắc Nam tôi chưa viết chút nào. Tôi vẫn quyết thơ phải khua bão gió, nhưng hôm nay tôi bỗng cúi đầu. Thơ nó đi đâu? Sao những vần thơ chúng không chuyển, không xoay trời đất? Sao chúng không chắc được cõi bờ? Non nước sụt sùi mưa, tôi muốn bỏ thơ làm việc khác. Nhưng hôm nay tôi mê mải giữa trời mưa, chút tài mọn tôi làm thơ chính trị. Những ngày ấy bao nhiêu thương xót, tôi bước đi không thấy phố, không thấy nhà, chỉ thấy mưa xa trên màu cờ đỏ. Em ơi, ta ở phố Sinh Tử, em đương có chuyện gì vui hử? À, cái tin trên báo. Ừ, em ạ, hôm nay bọn Mỹ miếc lũ ngô nghê, chúng đang phải dậm chân đấm ngực. Vượt qua đầu chúng nó, mọi thứ hàng, những tấn gạo vẫn vượt đi, những tấn thư, tài liệu vẫn xéo qua đầu chúng, giới danh gì. Ý muốn dân ta là lực sĩ khổng lồ, đè cổ chúng mà xóa nhòa giới tuyến. Dân ta muốn trời kia cũng chuyển, nhưng trời mưa to lụt cả gian nhà. Em tất tả che mưa cản gió, con chó mực nghe mưa là rú, tiếng nó lâu nay như khản em à. Thương nó nhỉ, nó gầy, lông xấu quá, nó thiếu ăn hay là giết đi ư? Nó đỡ khổ, cả em đỡ khổ. Em thương nó, ừ thôi chuyện đó. Nhưng hôm nay em mới nghĩ ra, anh đã biến thành người định kiến. Mực ơi đừng oán chủ, mực à. Những ngày ấy bao nhiêu thương xót, tôi bước đi không thấy phố, không thấy nhà, chỉ thấy mưa xa trên màu cờ đỏ. Tôi đi giữa trời mưa đất Bắc, tai bỗng nghe những tiếng thì thầm, tiếng người nói xen tiếng đời ầm ã. Chúng phá hiệp thương, liệu có hiệp thương, liệu có tuyển cử, liệu tổng hay chẳng tổng, liệu đúng kỳ hay chậm vài năm,
những câu hỏi đi giữa đời lòng chồng. Ôi xưa nay người vẫn thiếu tin người, người vẫn thường kinh hoàng trước tương lai, người quên mất Mỹ là sư tử giấy, người vẫn vội, người chưa kiên nhẫn mấy. Gan người ta chưa phải đúng công nông, người chưa có dạ lim trí sắt, người mở to đôi mắt mà trông. À, tiếng kèn vang, quân đội anh hùng, biển súng rừng lê bạt ngàn con mắt. Quân ta đi tập trận về qua, bóng cờ bay đỏ phố đỏ nhà. Lá cờ ấy, lá cờ bách thắng, đoàn quân kia muôn trận chẳng sờn gan. Bao tháng năm đói rét nhọc nhằn, từ đất dấy lên là quân vô sản. Mỗi bước đi lại mỗi bước trưởng thành, thắng được chiến tranh, giữ được hòa bình, giặc cũ chết lại lo giặc mới. Đoàn quân ấy kẻ thù sợ hãi, chưa bao giờ làm mất bụng dân yêu. Dân ta ơi, chiêm nghiệm đã nhiều, ai có lý và ai có lực. Tôi biết rõ đoàn quân sung sức ấy, biết nhân dân, biết tổ quốc Việt Nam này. Những con người từ ức triệu năm nay, không biết nhục, không biết thua, không biết sợ. Hôm nay cả nước chỉ có một lời hô thống nhất, chúng ta tin khẩu hiệu ta đòi. Giả miền Nam, tôi ngửa mặt lên trời, kêu một tiếng, bỗng máu trời rơi xuống, vài ba tia máu đỏ rớt vào tôi. Dân ta ơi, những tiếng ta hô có sức đâm trời chảy máu, không địch nào cưỡng nổi ý ta. Chúng ta đi như quả đất khổng lồ, hiền hậu lắm nhưng mà đi quả quyết. Hôm nay những vần thơ tôi viết đã giống lưỡi lê đâm, giống viên đạn xé, giống bão mưa gào, giống tình yêu thắm. Tôi thường tin ở cuộc đấu tranh đây, cả nước đã bầu tôi toàn phiếu. Tôi là người vô địch của lòng tin, sao bỗng đêm nay tôi cúi mặt trước đèn. Gian nhà vắng, chuột đêm nó rúc, biết bao nhiêu lo lắng hiện hình ra. Hừ, chúng đã biến thành tảng đá chặn đường ta. Em ơi, thế ra người tin tưởng nhất như anh vẫn có phút giây ngờ vực. Ai có lý và ai có lực, ai người tin, ai kẻ ngã lòng tin. Em ơi, cuộc đấu tranh đây cả nước, cả hoàn cầu, cả mỗi người đêm ngủ vẫn lo âu. Có lẫn máu, có xót thương, lao lực, anh gạch xóa trang thơ hằn nét mực. Bỗng mặt anh nhìn thấy lạ lùng thay, tảng đá chặn đường này. Muôn triệu con người, muôn triệu bàn tay, bật cả máu ẩy đá lăn xuống vực. Anh đã nghĩ không có đường nào khác, đem ngã lòng ra mà thống nhất Bắc Nam ư? Không, không, đem sức gân ra. Em ơi, cái này đỏ lắm, gọi là tim. Anh dành cho cuộc đấu tranh, dành thống nhất. Hôm nay, trời đã thôi mưa, thôi gió, nắng lên đỏ phố đỏ nhà, đỏ mọi buồng tim lá phổi. Em ơi, đếm thử bao nhiêu ngày mưa. Bây giờ, em khuân đồ đạc ra phơi. Em nhé, đừng quên, em khuân tất cả tim gan chúng mình phơi nắng hết. Em nhìn cao, tiết trời xanh, dưới phố bao nhiêu cờ đỏ. Hôm nay em đã có việc làm, lương ít, sống còn khó khăn, cũng là may. Chính phủ muôn lo nghìn lắng, thực có tài, đuổi bão xua mưa, không thì còn khổ. Em treo cờ đỏ đầu nhà, lá cờ trừ ma, xua được bóng đen chúng nó. Đúng rồi, đó là công sức của dân ta, lùa mây đuổi gió. Những vết thương kháng chiến đỏ lòm đã móm miệng lên da lên thịt, tôi bỗng nhói ở nơi lồng ngực. Em ơi, chúng đốt phố Gallieni và nhiều phố khác. Anh đã sống ở Sài Gòn thủa trước, cảnh miền Nam thành một góc tim anh. Chúng đốt tận đâu mà lửa xém tim mình, tim nó thui đen một nửa từ dạo ấy mà em chưa rõ. Em hãy đỡ anh cho khỏi ngã, đứng dậy, một lúc
cờ bay đỏ phố đỏ nhà, màu cờ kia là thang thuốc chữa cho anh. Em có thấy bay trên trời xanh hàng triệu tâm hồn. Em ơi, hôm nay trời xanh xanh đục, nắng lên đỏ phố đỏ cờ. Ta ở phố Sinh Tử, em này, hôm nay đóng cửa, cả nhà ra phố meeting. Chúng ta đi nổi bão biểu tình, vung cờ đỏ hát hò vỡ phổi. Hỡi những người thành phố, thôn quê, đói no lành rách, người đang vui, người sống đang buồn, tất cả ra đường đi. Hàng đoàn đòi lấy tương lai, hòa bình, thống nhất, độc lập, dân chủ. Đó là tim, là máu đời mình, là cơm áo, là ái tình, nhất định thắng. Một bài thơ quá dài, đọc rất mệt nhưng mà rất hay cho các bạn.